Xin chào mọi người, welcome mọi người đến một tập khác của MAD. MAD là Marketing, Art và Design. Hôm nay khách mời của Tuân là chị Hà Đỗ, là Creative Director của Đẹp Magazine. Chị Hà là khách mời phụ nữ đầu tiên của chương trình, cho nên hôm nay Tuân mới mặc đồ đẹp một tí để nó lịch sự để tiếp chị Hà. Trước hết đi, chị Hà giới thiệu mình cho khán giả. Tôi tốt nghiệp ngành Graphic Design ở School of Visual Arts ở New York. Sau đó thì tôi có làm ở một số các cái design agency, creative agency ở New York và ở Việt Nam. Sau đó thì tôi làm giám đốc sáng tạo ở tạp chí Đẹp. Và dạo gần đây thì tôi có làm việc ở mảng phim, production designer. Yeah, production designer Là thiết kế sản xuất. Yeah. Chị Hà là female guest, là phụ nữ đầu tiên của chương trình. Thì tôi không biết là cái này là vì trong ngành của mình ít người phụ nữ lãnh đạo của ngành sáng tạo, hay là vì trong cái circle của Tuân nó không có cơ hội để gặp những người như chị? Tôi không biết là định nghĩa của bạn là về cái lãnh đạo trong ngành sáng tạo như thế nào. Chắc là chỉ gói gọn trong giới fashion design, graphic hay là advertising. Thực ra thì tôi biết rất là nhiều các cái bạn female leader, những bạn mà lãnh đạo nữ trong ngành thiết kế, ngành nghệ thuật. Nhưng mà có lẽ là tôi đã từng xuất hiện trên chương trình truyền hình rồi, những cái show thực tế, hoặc là tôi làm trong cái ngành nó có cái mức độ tương tác với lại đám đông nó nhiều hơn, nên có vẻ cái tên tôi có vẻ là quen thuộc hơn với lại khán giả. Còn rất là nhiều người phụ nữ tôi biết, và những người thực sự là tôi rất là mến mộ, những người nghệ sĩ thực sự là những người nghệ sĩ thực thụ là người phụ nữ và tôi rất là yêu mến. Chị Hà có thể cho em biết 1-2 tên để sau này em có thể liên lạc và nói chuyện không? Thì trong ngành thiết kế thời trang thì có nhiều chị, ví dụ như là chị Thủy Nguyễn thiết kế thời trang, số các cái người giám tuyển art curator như là Alex Quỳnh Anh là một người tôi cũng rất là yêu mến, và đã đồng hành với tôi trong một số các cái chương trình nghệ thuật. Rất là nhiều các chị film producer. Trong ngành phim thì thực sự là phụ nữ là rất là nhiều người rất là giỏi, hoặc là đạo diễn nữ, hoặc là assistant, phó đạo diễn nữ, cũng rất là nhiều người như vậy. Thì tôi nghĩ là Tuân có thể mở rộng ra. Tuân nên đi chơi nhiều hơn. Không, có thể là mình quan tâm nhiều hơn đến những cái ngành khác nữa. Tuân thấy rõ ràng là vì Tuân không có biết những cái người lãnh đạo nữ trong ngành. Như vậy chị có nghĩ là nó có giống như ở nước ngoài là có một cái rào cản vô hình nào đó cho những người phụ nữ lên chức lãnh đạo hay không ở Việt Nam ấy? Wow, đó là một cái topic nó rất là lớn. Sure. Thì mình không thể nói dùm cho những cái người phụ nữ khác như thế nào, mình chỉ nói về những cái kinh nghiệm bản thân là một người phụ nữ mà làm trong ngành sáng tạo. Thì thực ra trong quá trình làm nghề của mình đến giờ cũng 20 năm, 20 năm, nói chung là cũng tương đối là lâu rồi. Thì mình thấy cái rào cản thì nam hay nữ gì cũng đều có. Có làm mình chỉ nói về cái quá trình, ví dụ như là mình đi học, hoặc là mình sau này mình đi làm nghề chẳng hạn, thì làm bản thân là phụ nữ thì mình hay có những cái distraction, tức là mình cái mức độ tập trung của mình ấy, nó có những lúc nó hơi bị sao nhãng khi mà mình chưa biết là mình muốn cái gì trong cái ngành này. Tại vì thực ra làm nghệ thuật á, thì mình rất là dễ sa đà vô nhiều thứ mình thích, mình muốn thử, mình muốn trải nghiệm như vậy đó. Thì nhiều khi là bẵng đi một thời gian mình quay lại, wow, nó đã 1-2 năm hoặc là 5 năm hoặc 10 năm qua rồi, và nhiều khi mình luôn luôn có cái
Khó khăn à? Cái khó khăn khi mà mình phải lựa chọn những cái gì mà mình muốn làm, mình phải làm về cái sự nghiệp của mình, hay là về gia đình, về những cái mong muốn của gia đình, bố mẹ, những cái định kiến xã hội như vậy đó, thì mình nghĩ chắc là có lẽ nếu như là một người phụ nữ mà đi làm nghề thì cái đó là một trong những cái khó khăn. So với lại đàn ông, dĩ nhiên đàn ông cũng có những cái rào cản rất là những cái khó khăn, những cái áp lực khi mà làm nghề. Còn đó là những cái khó khăn mà mình nghĩ là về bản thân mình trải qua như vậy. Như vậy là khá interesting, khá thú vị, vì Tương thấy những cái ngành nghề mà chị Hà mới nói với lại những cái người lãnh đạo nữ ở trong cái ngành nghề đó, Tương thấy nó khác hẳn với lại cái ngành nghề mà Tuân rất là sát bây giờ, là ví dụ như là graphic design hay là advertising. Thì Tuân nhìn quanh, Tuân thấy rất ít creative director, giám đốc sáng tạo mà là nữ như chị Hà. Thì đó, chị nghĩ đó là vấn đề của graphic hay là advertising hay không? Hay là nó chỉ ngẫu nhiên là ở trong thị trường mình bây giờ đếm creative director đầu ngón tay nếu mà là phụ nữ? Mình cũng chưa bao giờ mình nghĩ là cái giới tính nó có liên quan đến cái việc mà bạn lên được cái chức nào đó không. Nhưng mà chỉ kể cho bạn một số các cái kinh nghiệm của mình thôi mà còn làm advertising agency thì cái thời mà mình làm advertising agency thì như bạn nói, nam rất là nhiều và expats, những cái người nước ngoài họ rất là nhiều. Thì mình lúc đó là mình là một cái người từ nước ngoài đi học về, lúc đó cũng rất là ít các cái du học sinh, thì mình có khả năng chơi giữa local. Mình nghĩ là bạn nào mà đã làm các cái công ty quảng cáo thời đó thì cũng biết là cái local và expat tuy là làm chung nhưng mà luôn có một cái sự ganh đua, một cái đố kỵ. Tại vì lúc đó thì rất là ít những cái người, tại ngành nghề thí dụ advertising là một nghề rất là hot ngày xưa đó. Thì bây giờ thì rất là nhiều các cái local agency, nhưng mà ngày xưa để làm những cái agency lớn thì nghề rất là hot nè. Rồi đi làm ở những cái văn phòng rất là đẹp, rồi toàn những anh trai đẹp trai cao lớn, người nước ngoài đi làm á, thì mình vô tình mình chọn cái nghề đó thôi, chứ còn mình cũng không nghĩ là tại vì nó hot mình phải follow cái nghề đó. Thì lúc đó thì mình thấy là một người kiểu mình cứ như là một con dơi giống như là mình chơi với lại dân local cũng rất ok, tại vì mình người Việt Nam mà. Rồi mình vẫn chơi với các bạn expat thì cũng rất ok. Thì lúc đó mình thấy là hình như các bạn local không có thích mình cho lắm. Rồi khi mà mình hang out với lại các bạn expat thì mình, thứ nhất là mình không có uống được rượu bia, rồi mình là con gái nữa, mình cũng không có đi party mà kiểu thâu đêm suốt sáng rồi. Nó kiểu giống như là nó chơi tới vậy đó. Thì mình thấy là khi mà trong cái quá trình mà mình làm việc, mình giao lưu với lại những cái bạn mà coworker vậy đó, thì mình luôn thấy là mình không có belong ở cái chỗ nào hết. Nhưng mà sau đó khi mà nhìn lại những cái bạn trẻ, bạn coi cái công việc là cái trên hết tất cả những người bạn họ có đều là những cái người làm chung hết. Thì sau này mình nhìn lại mình mới thấy là khi mà bạn ở trong cái guồng quay đó, bạn rất là bị dễ cuốn vào một cái culture như vậy á, thì bạn quên mất là ở bên ngoài nó có những cái thứ nó thú vị hơn. Và nhiều khi bạn phải dừng lại, bạn phải dừng lại và xem là cái nào là của mình, và có những cái thời gian tĩnh lặng hơn để mình thu nạp lại, để mà thực sự là tìm ra là những cái gì là cái true calling của mình á. Những cái true calling của chị Hà là gì? True calling thì mình nghĩ là có nhiều cái giai đoạn trong một cái sự nghiệp của một người. Thì mình nghĩ là để mà có một cái sự nghiệp lâu dài hơn á, nó có nhiều hơn, nó cần nhiều hơn là chỉ có một cái tài năng hoặc là một cái niềm đam mê. Thì mỗi cái giai đoạn mình phải sống một cái cuộc sống thú vị, mình gặp nhiều người, mình phải đi nhiều nơi này nọ, thì tự nhiên mỗi cái giai đoạn mình lại phát hiện ra những cái thứ mà trước đó mà mình không nghĩ là mình thích. Ví dụ như là bây giờ
tôi cũng thấy rất là ngạc nhiên là tôi lại thích những cái thứ như trước giờ mình không bao giờ nghĩ tới là mình thích. Ví dụ như là mình thích đi cắm trại chẳng hạn, mình thích đi hiking, mình thích đi trekking. Thì những cái thứ đó mà ngày xưa mà thời mà còn trẻ hơn chẳng hạn thì mình nghĩ trời ơi, những cái nó già rồi nó cứ làm sao nó kiểu nó, trong khi đó mình hồi đó thì mình chỉ thích phải đi shopping, phải đi những cái chỗ resort sang chảnh, rồi những cái chỗ mà để check in để có những cái tấm hình đẹp. Còn bây giờ thì thực sự là mình rất là thích là đi gần với thiên nhiên nhiều hơn. Mình thấy thiên nhiên nó có một cái sức mạnh gọi là tiếng Anh là healing power, tức là nó có cái khả năng tự chữa lành những cái thứ mà những cái vấp ngã, những cái stress trong cái cuộc sống của mình đó. Thì mình cứ lao đi vào đắm chìm thiên nhiên rộng lớn thì tự nhiên mình thấy mình nhỏ hơn. Nghe thì nó rất là cliché nhưng mà mình thấy mình nhỏ hơn, với lại mình thấy những cái vấn đề mà mình đang trải qua nó thực sự nó cũng không có đáng nữa, thì tự nhiên mình quên hết những cái đó đi. Cái việc mà thay đổi góc nhìn của chị giữa những cái mà chị thích hồi nhỏ hơn và cái chị thích bây giờ, nó có thay đổi tới cái công việc sáng tạo của chị không? Nó có thể hiện ở trong những cái công việc của chị không? Thực ra thì hồi ngày trước thì mình nghĩ là khi mà mình đi đâu, mình experience một cái gì đó thì sau đó nó phải xuất hiện ngay ở trong cái tác phẩm của mình chẳng hạn. Thí dụ như là những cái lúc mà mình đi du lịch, mình thấy chỗ cảnh này chỗ kia đẹp chẳng hạn, thì là mình sẽ muốn mang nó vào trong những cái buổi photoshoot của đẹp, hoặc là những cái music video mà mình làm đó. Thì sau này thì mình nghĩ là có những thứ mình thực sự mình chỉ enjoy thôi, mình không có link nó với lại cái công việc. Tại vì những cái đó nó là những cái dung nạp nó lâu dài hơn á. Thì mình nghĩ là mình nên kiểu dừng lại một chút để mình thực sự mình chỉ tận hưởng nó thôi. Mình không liên quan đến cái công việc. Còn lại thì những cái sáng tạo thì bây giờ mình vẫn mỗi ngày mình cố gắng mình học thêm một chút. Thí dụ dạo này mình rất là thích học vẽ lại, hoặc thì mình thấy là cái thời mà mình sinh viên thì mình học graphic design chẳng hạn, thì cái thời gian mà mình vẽ thực sự là làm art này nọ thì mình không có thời gian nhiều để làm những cái việc đó. Thì sau này thì dạo này mình thấy kiểu mốt nở rộ, kiểu nhân viên văn phòng hay gì cũng đi học vẽ, mà các bạn học rất là say mê. Thì mình thấy kiểu wow, mình cũng học art chính quy mà thực sự là mình không có cố gắng nuôi dưỡng những cái tâm hồn nghệ sĩ đó trong mình. Thì bây giờ mình đang muốn cố gắng go back lại những cái thứ cơ bản đó nhất á, để mà mình thực sự là mình enjoy nó trước khi phải apply, trước khi phải áp dụng nó vô một cái công việc nào đó. Nên là mình trải nghiệm để trải nghiệm thôi, chứ không phải là thích thôi, mình thích thôi. Bây giờ chị vẫn là creative director ở Đẹp. Thì rất nhiều người biết chị Hà qua việc chị là giám đốc sáng tạo ở Đẹp. Tuy nhiên em biết chị Hà trước đó. Thì khi mà chị Hà chuyển qua làm báo Đẹp á, thì em rất là ngưỡng mộ. Em không phải nói không như vậy. Nếu mà chị search Tuân Lê, báo Đẹp, Saigonia, thì hồi xưa em có viết một cái blog nhỏ để nói là những cái brand mà em thấy đang đưa Việt Nam đến một cái tầng lớp khác. Thì trong đó em có mention là Maru, báo Đẹp, thời đó thì có Lam Boutique là lúc đó em khá thích, và một hai người này em quên rồi. Vẫn còn được hai người. Thì đối với em lúc đó Đẹp nó đem lại một cái kiểu một cái look mới, một cái hơi thở mới cho cái thời trang của Việt Nam, cái hình ảnh của thời trang ấy. Thì chị nghĩ bây giờ những cái nào là những cái brand tương tự như vậy ở hiện tại mà đang đưa hình ảnh của Việt Nam ở bất cứ ngành nào lên một level khác? Cảm ơn bạn đã viết về Đẹp như vậy. Tôi không nhớ tôi đã đọc cái chắc là chưa. Ngày xưa tôi cũng thích Sài Gòn Nia lắm, tại vì Sài Gòn Nia thực sự là có cái các bạn chịu khó. Tôi thích cái mục mà hẻm Sài Gòn hẻm, đúng không? Thì có những cái mà tìm tòi của các bạn rất là thú vị. Nhưng mà tôi nghĩ là nếu như mà chỉ nghĩ về một cái brand mà phải mang một cái sứ mệnh để nâng tầm một cái gì đó của Việt Nam lên, thì tôi nghĩ cái đó nó hơi kiểu nặng nề quá. Tôi nghĩ các bạn trẻ bây giờ các bạn tự do
tự do là mình, các bạn tự do, những cái brand mà các bạn làm á, là mang cái hơi thở cá nhân nhiều hơn là các bạn là phải mang một cái sứ mệnh là mình là người Việt Nam, mang tầm Việt Nam, hoặc là những cái bài báo mà nói là người Việt Nam đầu tiên hay là cái gì, tôi thấy nó bị nó thứ nhất là nó cứ yếm thế làm sao người Việt Nam thì sao, người Việt Nam cũng rất là giỏi, không phải cũng, người nói chung là người là giỏi, có người này người kia, người dở người giỏi. Và bây giờ các bạn trẻ thì có cái cơ hội đi học rất là nhiều. Thời của tôi là tôi cũng là người cũng có cái cơ hội được đi học, và bây giờ tôi thấy rất là vui khi mà nhiều bạn đã chọn du học là ngành những ngành creative, những ngành về sáng tạo nhiều hơn. Cái thời tôi thì các bạn chỉ có đi học kỹ sư, học bác sĩ, rồi những cái ngành mà có thể là kiếm tiền ngay lập tức. Thì bạn là Việt kiều thì bạn biết ba mẹ Việt kiều nào cũng kêu mày học ạt làm cái gì vậy. Nhưng mà cũng thấy thực tế là các bạn mà đi học art hay là học creative về rất là nhiều. Và bây giờ có thể là cái bằng cấp nó không phải là một cái lợi thế lớn nữa. Và tôi thấy một số các cái brand ở Việt Nam mà tôi thấy ấn tượng thì một số bạn hầu như là không có cái kinh nghiệm, các bạn chưa sống ở nước ngoài, các bạn cũng không có đi du học, nhưng mà lại các bạn là mang một cái hơi thở nó rất là thú vị, nó rất là đương đại, và nó rất là mang đậm cái dấu ấn cá nhân. Một số cái brand tôi thích là ví dụ như là Lâm Gia Khang hoặc là The Blue T-shirt chẳng hạn. Thì các bạn tức là cảm giác như các bạn rất là trẻ, rất là nhanh, bắt trend rất là nhanh, và các bạn biết cách build cái brand của mình, nó có một cái đời sống nó lâu dài. Nó thực sự nó là cái brand, và từ mùa này sang mùa khác thì thấy rõ là cái bước thay đổi của cái brand cho từng mùa nó như thế nào. Và tôi rất là thú vị và muốn xem là các bạn trong vài năm nữa thì những cái brand đó nó sẽ biến đổi với mình như thế nào. Tại vì những cái bạn đó là ví dụ như là The Blue T-shirt hay là Lâm Gia Khang là những cái bạn tôi đã theo dõi từ thời các bạn còn là intern hoặc là còn là trợ lý. Thí dụ như là bạn Tuyến của Blue T-shirt chẳng hạn, là ngày xưa cũng là stylist của đẹp chẳng hạn. Hoặc là Lâm Gia Khang ngày xưa là một trợ lý của một nhà thiết kế, thì hồi đó tôi đã làm việc trong, thì để thấy, tại vì mình làm ở một cái tạp chí thời trang, thì mình thấy rõ các cái bạn bước tiến rất là xa. Vậy mình thấy thật sự rất là vui cho các bạn khi mà các bạn làm đúng ngành, đúng nghề, và các bạn có những cái bước phát triển rất là vượt bậc. Và mình là người hoài cổ, mình luôn nghĩ lại wow, các bạn thực sự là mình cũng đã chứng kiến, mình là người chứng kiến các bạn từ những cái thở đầu tiên như vậy, mình rất là vui. Chị là người hoài cổ à? Em không có cảm giác là chị là người hoài cổ. Tại sao không? Tại vì em thấy chị ít kiểu như là sẽ post những cái hình hồi xưa hay là nói về những cái thứ hồi xưa. Chị thường nói những cái nó đương đại hơn. Các bạn thấy mình nói, bạn chỉ follow mình Facebook thôi, đúng thì thực sự là dạo này mình rất là sợ phải post hoặc là một cái show mặt trên Facebook gì đó, thì mình chủ yếu là chỉ post những cái vui hoặc là linh tinh ở tại vì Facebook cảm giác nó bây giờ nó formal, nó cái gì mà mình announce trên đó nó rất là formal. Thực ra là social media cũng chỉ là just for fun. Chị sợ scandal trên nó? Không phải scandal nữa, mình thấy bây giờ rất là khó để có một cái gì scandal, tại vì sau một ngày là người ta quên mất là cái scandal ngày hôm qua là cái gì rồi. Thì nói về scandal tuần trước đi. Có một cái đề tài gần đây là kiểu như là creative appropriation, nó nghĩa là lấy ý tưởng hay ăn cắp ý tưởng này nọ. Mình sẽ không có mình không có name, mình không có nói ai hết, nhưng mà em nói về cái đề tài đó thôi. Thì mình là người trong ngành sáng tạo thì tất nhiên là mình sẽ có những cái ảnh hưởng của mình, những cái influence, những cái cảm hứng. Thì ở đâu là cái ranh giới giữa việc cảm hứng hay là ăn cắp ý tưởng?
tôi biết bạn đang nói về cái điều gì. Thì thực ra nó cũng là một cái việc nó rất là đáng tiếc và cũng rất là đáng giận. Nó làm sao đây? Ra khi mà tôi đi học hoặc là khi mà tôi có những cái buổi nói chuyện với các bạn sinh viên á, thì mình luôn khuyến khích các bạn là phải đọc rất nhiều, xem rất nhiều. Nhưng mà sau đó là mình phải quên hết đi. Coi như là cái đó là những cái vốn mình nạp vào trong người, và chỉ có trong cái quá trình mà mình tìm tòi, mình nghịch, mình kiểu hang out, mình thực sự là mình thứ thí nghiệm mà mình experiment với nhiều thứ, thì mình sẽ tìm ra được cái con đường riêng của mình. Và thực sự là cái con đường riêng không phải chỉ trong ngành sáng tạo mà bất kỳ ngành nào, nó rất là khó, là một cái con đường rất là khó, và nó đòi hỏi rất là nhiều. Nó là tài năng, nó là trải nghiệm, nó là những cái vốn sống để mà ra được cái chất liệu cuối cùng mà mình thể hiện ra đó. Thì tôi không biết làm sao để trả lời chính xác cái lằn ranh giữa sáng tạo hoặc là chôm. Tại vì có nhiều người nói là mọi thứ đã được, everything is nothing new under the sun. Nothing new, nhưng mà vẫn có cái new. Và cái mà thực ra để mà phân tích ra họ lấy cái màu này của ông này, họ lấy cái hình tượng này của ông kia, nhưng mà cái cách mà bạn làm và cái câu chuyện của bạn kể như thế nào, cái màu sắc, cái bút pháp của bạn như thế nào, thì bạn chỉ việc trưng ra, họ sẽ không nói là bạn giống bất kỳ ai, nếu như cái đó thực sự là của bạn. Còn để mà phân tích ra lằn ranh này nọ thì thực sự là tôi không có thời gian, hoặc là tôi cũng không có hứng thú để mà nói là ở cái này giống cái kia. Tại vì nếu như mà nó giống tức là nó giống rồi, không cần phải bàn cãi làm cái gì. Và nhiều người nói là nó chỉ giống 50%, nó chỉ nó thực sự là khi mà một tác phẩm mà họ khi mà tôi không nói là về installation hay gì, nhưng mà có một cái họa sĩ họ đã nói, tôi quên tên rồi, nhưng mà tức là một bức tranh đã trưng ra ở đó, thì ông họa sĩ ông đâu có đứng đó để mà ông giải thích ra là, hay là một người đạo diễn phim, họ đâu có phải đứng trước cửa rạp thì thào vô tai của khán giả là phim này tôi làm như thế này. Một khi bạn đã release cái tác phẩm của bạn ra, nó phải có cái cuộc sống riêng của nó, và audience, khán giả họ có quyền cảm nhận theo cái cách của họ, và mình không thể làm được gì hết. Một khi mà mình đã làm hết 100% những cái nỗ lực của mình trong cái tác phẩm đó, và tác phẩm đó nó ra ngoài rồi, coi như là that's it. Không đọc comment trên Facebook. Đúng rồi, không đọc. Không, dĩ nhiên là nếu như mà tôi nghĩ là ai nói, ai mà đưa tác phẩm ra cũng muốn nghe hoặc tìm hiểu xem là khán giả đó đón nhận như thế nào. Ok, họ khen thì rất là tốt, họ chê thì dĩ nhiên là buồn rồi, nhưng mà mình không làm được gì nữa, mình đâu có sửa lại được nữa cái tác phẩm đó nữa đâu. Nên là cái nếu như mà họ nói đó là copy, nó là copy, và mình nhận nó thôi. Mình nên như vậy. Ok, chị biết là ai, nhưng thực ra em không có nhớ cái tên của người đó. Em chỉ nghe trên mạng nó có cái đó thôi. Em có nói với chị là chương trình này đã tiếp đón khoảng 10 khách, thì trong đó có 5 người là đã bắt đầu có con. Và cả 5 người đều nói là nó thay đổi cái công việc của họ 180 độ. Có nghĩa là những cái mà trước đó họ thấy quan trọng, bây giờ nó bớt quan trọng đi. Cùng nghĩa với cái việc là con quan trọng hơn. Thì bây giờ chị cũng có bé, phải không? Thì nó có áp dụng cho chị không? Nó có thay đổi cái priorities của mình hay không? Vậy là bạn nói là bạn có 10 người guest rồi, và tất cả đều là đàn ông hết, và 5 người đó đã có con rồi. Và tôi là người duy nhất là tự đẻ ra được. Đúng không? Tôi là người duy nhất có tử cung, đúng không? Rồi, ok. Vậy thì cái experience của tôi phải khác những cái người khác. Thì thực ra việc có con nó là một cái việc nó rất là tự nhiên. Khi mà có con tôi cũng không nghĩ là nó sẽ ảnh hưởng đến cái cuộc sống hay là cái công việc của mình nhiều như vậy.
cho đến khi tôi có con. Muốn hỏi kinh nghiệm hả? You ready? I'm not ready. Mọi người nói là không có ai ready cho đến khi họ có con, thực sự là như vậy. Thì những gì bạn nghe là đúng đó, là nó không phải là thay đổi 180 độ mà nó thay đổi 2-3 lần 180 độ, 360 độ, 480 độ. Thì nhưng mà nó thay đổi theo một cái chiều hướng thực sự là rất là tích cực. Tôi cảm giác như là mình có con, mình đẻ ra đứa con, nhưng mà thực ra mình đẻ ra người bạn thân nhất của mình đó. Mỗi ngày mình giống như mình có cơ hội mình làm một đứa trẻ con trở lại, và mình biết được là những cái bài học mình sẽ học cùng với lại đứa con của mình nó như thế nào, từ cái cách nó học bú, học ăn, thì mình giống như mình học lại cùng với nó. Mình có nói nôm na giống như mình có cơ hội trở lại làm con người lần thứ hai đó. Thì tôi thích một cái câu nói, nó là muốn sống tốt thì cứ nhìn thẳng vào mắt trẻ con mà sống. Thì cái câu này nó rất là hay, tại vì trẻ con nó rất là hồn nhiên, nó một trang giấy trắng, và là một người bố người mẹ thì mình viết lên trang giấy nó như thế nào thì mình sẽ có tại 7 năm đầu đời của con đó là định hình hết tất cả các nhân cách, tính cách, và từ cái nhân cách, tính cách đó nó sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống của con sau này. Nên là khi mà làm bố làm mẹ rồi thì mình thực sự phải rất là cẩn thận với lại những gì mà mình làm, mình suy nghĩ, và con thực sự là cái priority, cái ưu tiên hàng đầu của mình. Và sau đó thì một khi mình đã xác định được cái ưu tiên hàng đầu của mình nó như thế nào thì mọi thứ nó chỉ có follow thôi. Chỉ có follow. Thực ra là nói ra thì dễ, nhưng mà để mà áp dụng hàng ngày nó rất là khó. Mình luôn luôn phải là tấm gương cho con. Và những cái công việc mà mình làm, mình luôn luôn phải suy nghĩ là nó ảnh hưởng đến cuộc sống của con như thế nào. Thì thực ra thì mình không phải là một người mẹ quá tốt hay là gương mẫu, nhưng mà mình là mẹ đó, nó không có lựa chọn nào nữa. Nhưng mà thì thực ra thì năm ngoái mình rất là feel guilty, có lỗi với con, tại vì mình bỏ đi làm phim, một cái bộ phim nó rất là lớn và nó rất là tốn rất là nhiều thời gian công sức. Cái nguyên cái quá trình pre-production đến quá trình shooting thì nó mất đến 8-9 tháng. Trong thời gian đó là mình hoàn toàn mình zone out, mình dedicate chuyện con cái lại cho ông bà với lại cô nanny, cô bảo mẫu. Nhưng mà sau khi mà phim xong thì bây giờ mình hoàn toàn mình cố gắng là mình hoàn toàn là hands on 100% cho con mình. Để bù đắp lại cái thời gian nó vừa qua. Thì khi mà mình thực sự là mình dành nhiều thời gian cho con như vậy thì mình thấy bản thân mình học được rất là nhiều từ đứa con mình. Thì nó không phải là, nhiều người nghĩ là làm mẹ hoặc là một cái người mà live at home mom thì là một cái công việc nó rất là chán rồi. Nhiều khi là bạn bè hoặc là ngay chính người chồng sẽ kiểu coi thường cái vai trò đó của một người mẹ. Thì mình nghĩ cái đó là không công bằng trong làm mẹ. Tại vì công việc làm mẹ là công việc khó nhất trên thế giới, và công việc đó là bạn luôn phải học, và bạn phải lớn lên cùng đứa con mỗi ngày. Nó rất là áp lực nhưng mà cũng rất là rewarding, rất là tại vì mình giống như mình học cái cách yêu, mình học lại cái cách yêu bằng cách mà mình chăm sóc, mình yêu đứa con mình, và mình cảm nhận được tình yêu của nó ngược lại cho mình. Thì đó là một cái công việc thực sự là đáng kính trọng nhất. Cái tình yêu giữa mẹ và con hồi mà mình làm quảng cáo ấy, thì được rất nhiều nhãn hàng họ khai thác. Và chị cũng đứng ở bên kia là làm những cái mẫu quảng cáo để thuyết phục những người mẹ. Thì bây giờ chị đứng bên này rồi, chị có thấy những cái mẫu quảng cáo đó thuyết phục hay không? Bạn nhắc mới nhớ nha, bạn nhắc mới nhớ đó. Thì
Hồi đó mình có làm một cái brand sữa cho trẻ em, thì thường là dưới trẻ em mà mới sơ sinh ra thì mọi người đều khuyên dùng sữa mẹ. Thì cái challenge khi mà làm cho cái brand đó là mình phải đi phỏng vấn cỡ 20 bà mẹ khác nhau để họ nói về cái áp lực khi mà họ phải dùng sữa ngoài thay vì dùng sữa mẹ. Thì khi mà đúng là cái hồi đó mình mới có 20 mấy tuổi, mình ghét trẻ con, nói thật luôn là mình rất là ghét trẻ con, thấy chúng nó phiền nhiễu rồi nó sao mà nó cứ mè nheo rồi không có chịu được. Lúc đó thì tự nhiên mình đi chung với một chị producer đi phỏng vấn hết tất cả các bà mẹ, thì mình mới thấy giống như không ngờ là có những cái định kiến mà người phụ nữ người ta phải trải qua chỉ vì cái chuyện là chọn sữa ngoài hay là cố gắng là phải cho con ăn sữa của mình dù mình rất là ít sữa như vậy á. Thì lúc đó cái insight của mình với cái mẫu quảng cáo đó thì bây giờ mình coi lại thì mình cũng thấy wow. Thời đó mình 20 mấy tuổi mà mình cũng làm được những cái mẫu quảng cáo nó cũng touching, nó cũng nghe đọc lại thì tại vì lúc đó thì bạn Trọng bên Dinosaur bây giờ là partner của mình đó, thì bạn viết những cái lời và mình làm art cho nguyên cái campaign đó, thấy cũng rất là cảm động, rồi play một chút các cái music nghe rất là cảm động. Và bây giờ mà mình nói thật là bây giờ là khi mà mình làm mẹ rồi mình thấy mình rất là dễ dãi khi mà mình thấy được những cái quảng cáo đó rồi thấy nó rất là touching như vậy. Thì bây giờ mình đã on the other side, mình đã là cái người consumer, mình là người mẹ rồi, thì mình thấy là thực sự khi mà bạn touch được đúng một cái điểm nào đó, cái insight đó, thì bạn rất là dễ bán hàng. Tại vì là một người mẹ mình có rất là nhiều cái điểm yếu mà chọt do đó là bán được hàng. Thì em lấy một cái ví dụ cụ thể đi. Ví dụ như là chắc là trong cái mẫu quảng cáo đó mọi người sẽ debate với khách hàng là có nên để mấy cái vitamin này nó bay không. Chị Hà biết em nói gì phải không? Rồi. Thì bây giờ chị là bên consumer đi, thì chị thấy cái đó nó hiệu quả không? Mình chỉ thấy là nếu như mà bạn go quá scientific, quá là khoa học mà quảng cáo á, thì cái thời mà mình đi làm á luôn là có hai dạng quảng cáo, một là dạng emotional campaign, một là functional campaign. Thì có những cái tip bà mẹ tự nghĩ là bà mẹ rất là khoa học sẽ nói là con ta phải có đủ chất ABCD, chất B2, B1, dầu cá hồi, alpha gì đó. Còn có những cái bà mẹ thì chỉ là thay vì định kiến của mẹ chồng hay mẹ ruột là ép phải uống sữa phải cho con uống sữa mẹ, thì bây giờ thì mình vẫn có thể có những cái replacement cho sữa mẹ được, mà người mẹ sẽ bớt được những cái áp lực đó. Thì nó sẽ đánh vào những cái touch point khác nhau đó. Thì bây giờ thì mình về bản thân của mình đó, thì là sữa thôi. Mình không phải là những cái tiger mom mà chỉ có là theo là phải có những cái checkbox là cái này có cái chất này chất kia cho con mình. Thì cái cách nuôi con của mình thì thuận tự nhiên. Nó thích sao thì mình chiều theo nó, tại vì mỗi đứa trẻ nó khác nhau mà. Như vậy mình giả dụ đi ha, con chị đang là 21 tuổi, chuẩn bị bước vào một công ty sáng tạo, công ty quảng cáo hay công ty design gì đó đi, thì chị sẽ dặn dỗ gì trước khi nó đi làm ngày đầu tiên? Con chị 21 tuổi mà chị còn phải dạy dỗ nó. Tức là chị chiều dạy đó đủ rồi đó. Ví dụ. Chị nghĩ là 18 tuổi là I'm done. Ok, 18 18 tuổi nó bước vào một công ty đầu tiên, thì chị sẽ nhắc cái gì để không lặp lại những cái lỗi lầm của chị nếu mà có? Chị không có lỗi lầm. Chị sẽ dặn nó là thứ nhất là phải tắm nè, phải lăn nách, phải đánh răng, phải biết cười, phải biết chào, phải biết cảm ơn. Còn những cái phần mà ở giữa thì tự nó phải suy nghĩ ra, tự nó phải nó công việc của nó mà đâu phải việc của chị đâu. Fair.
Đấy. Yeah. Bây giờ giả dụ mình đang ở trong một cái buổi casting, thì cái vai á, là 35 tuổi, một anh văn phòng, thì em đang đi cast cái đó và chị là casting director ha, chị có thể feedback em không? Một anh văn phòng nhưng mà cái casting cho cái gì? Cho một cái phim quảng cáo đi. Phim quảng cáo sản phẩm gì? Sản phẩm nhuộm tóc, thuốc nhuộm tóc. Thuốc nhuộm tóc. Thuốc nhuộm tóc màu đen. Một anh văn phòng 35 tuổi và em là người đi cast. Thì chị phải hỏi là phải cast luôn cả vợ anh đó nữa chứ cả anh đó đâu có tự đi mua thuốc. That's true. Đúng không? Thường là các cái dầu gội đầu, kem đánh răng hay lăn nắp hay gì của đàn ông, nước hoa đàn ông là toàn đánh vào phụ nữ không? Vợ mua, right? Vợ mua, mẹ mua. Nhưng mà không có một tiếp đàn ông nào mà kiểu single hả ta? Kiểu tới tuổi này mà vẫn single ấy. Là có vấn đề hả? Có vấn đề, không nên mua tóc. Có vấn đề. Chắc là không có tóc nữa. Đến tuổi này mà vẫn single ở Việt Nam là có vấn đề đó. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe MAD. Hôm nay khách mời chúng ta là chị Hà Đỗ, là Creative Director của Đẹp Magazine và Hà Đỗ Creative. Mọi người có thể nghe cái podcast này ở trên YouTube, Spotify, Apple Music và Google Podcast. Cảm ơn mọi người. Ok, cảm ơn Tuân. Bye. Bye. Hãy nghe bản audio của MAD trên Spotify và Apple Podcast. Nếu có phản hồi hoặc gợi ý chủ đề, hãy email về mad@vietcetera.com.